Khói nè. Quá đỉnh. Lựu đạn, lấy đi. Khói nè. Khói nè. Xa một. Fire in the hole. Cái đi. Mít móc. Một mít xa nữa. Chả thấy cái gì nó bắn được, giỏi thật. Gì đây? Bắn thế này chết rồi. Cửa V gặp. Thua rồi, Douglas đã thắng. Hạn chế full bit đi, nó bắt đấy. Mù nè. Lựu đạn, lấy đi. Lựu đạn, lấy đi. Khói nè. Giờ có. Copy that. Affirmative. Lựu đạn, lấy đi. Rào còn nhá, đừng spam nữa. Rào phải ấy. Con, rào con. Rào hai, đừng phô. Rào hai đấy. Hai rào một mít xa. Khói nè. Quá đỉnh. Khói nè. Khói nè. Lựu đạn, lấy đi. Cầu thứ hai còn hai nữa. Ngoài nhà B một. Vô lại trên nhà B à. Khói nè. Ép rào đây. Hai cầu B. Ba cầu B luôn. Ba B. Fire in the hole. Bên không có đâu. Fire in the hole. Quan. Kho B B2 đủ có C4. Chú bắt tới chú 60. Đã nhận. Đang cầm C4. Chạy đâu rồi? 260 kho B. Kho B chú 60. Trong kho B ấy. Ra. Thắng rồi, progress thứ hai. Lựu đạn, né đi. Mù nè. Đừng phô mít gần nữa, Bắn kín đi. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Khói nè. Trong. Lựu đạn, lấy đi. Lựu đạn, lấy đi. Còn mấy nước nữa, mấy nước gần ấy. Lựu đạn, né đi. Chạy mấy nước rồi, chạy lại mấy nước. Cầu B gặp cầu B. Minh nước kìa. Dốc B. Hành lang. Mắc A rồi. Về A đi. Uống vô biết xa nè. Em ra một. Em học một. C4 rơi biết xa này. Biết xa. Mù nè. Đâu rồi? Trong rào một nhá. Trong rào tay dao. C4 rồi. Dao lên. Tới đâu rồi? Tới Long An rồi. Nó quay về. C4 rớt biết đấy. Bây giờ là C4 ấy. Bao nhiêu máu rồi? 52. Rùa. Phải đục rùa. Rồi giáp đây. Ok, tiến lên nào. Diêu giống như đến nè. Diêu. Smoking bomb. Ơi, một thằng mồm. Thằng top nó mồm rồi. Khói nè. Top nó 1C, chết. Thoáng ra.
Miếng nước hai còn nữa Khói nè. rồi chết hết rồi. Miếng sai Sao chín chín kìa, văn diện chín chín. Mu nè. Rồi chín chín chết. Phải Misa. Misa vô Misa chừng 54. Phô. Có phô mid 2 đấy. miếng sai dở. Một. Bên đứa phô bắn Cái trái rồi, cái này trái rồi. Tôi chừng lên dốc ngoài trên đấy. Rào. Ra có một à. Nhà nó. Rồi, giờ nó còn. Nhà nó, trên nhà nó. Rồi, hồi xin nó. luôn. Dốc bên. Tốt lắm. Lựu đạn né đi. Bên ta. Sao Phước ơi? Mồm rồi, trúng đầu rồi. Võ mồm. Phải đi xe đùa. Phát té máu ở đấy. Mày biết là tao bắn phát té đâu rồi. Té đâu mà đi. Mẹ. Con có 8 máu mà. Khói nè. Tuyệt vời. Belia. Đầu ca nhá. Khói nè. Ca lên không? Nhìn dốc B hộ gái, tôi ngắm hành lang. Võ mồm. Rồi, một mít chết. ca còn nhá. Mu nè. Lựu đạn né đi. Còn thằng Lady á, nó không biết chạy đâu rồi. Mít gần. Mít gần chết. B kìa. Lựu đạn né đi. Đa trống rồi. Mu nè. Rào hai. Rào hai nhá. Nó chạy về hẻm đấy. Con mẹ chó này, quay lùn thật đục lớn rồi. Tên gì rồi. Đâu ấy? Rào, không lên đâu. Nhằm ra phô này, nhằm ra. Trứng ơi. C4 hành lang. Lên. Ok, 2 thằng còn máu. Cứ từ từ. C4 K3 này. Một đầu ca một. Ca vào, nhảy gầm. Một xe Trứng ơi. Gầm. Dốc A. Gầm. Máu. Chạy rồi. Chạy lên A rồi. Quay lùn. Quẩy nào. Võ mồm. Mấy gần. Khói nè. Bơi cầu một. Lựu đạn né đi. Mấy đứa rồi, chạy mấy đứa rồi. Không. Cầu bơi một thôi. Vãi lìn nó đục rùa. Địt mẹ này. Rào 3. Misa. Rào 3 không lên nhá. View rồi đấy. Vô Misa. Bơi lên. Đi ra. A lên này. Khói nè. Quay lùn. Đánh A rồi. A kìa, gấu. Quay lại. Hay lắm. Ủa. Làm được. 1 mạng 100k. 4 mạng 400k. Bom A nè. Làm được. Được. Thằng đông vào bắn tay này. Hai một à? Nghỉ hết à? Vẫn bắn mà. Gấu đâu? Gấu bét tạ tin. Ngu vãi cứt.
Thì bẹ chán nhỉ, giờ nếu có tên là bắn 88 nhỉ. Kiên phiến nghỉ à? Kiên phiến. Lúc nào? Phiến. Anh tướng ơi, anh tướng, Ơi, anh em tạo Romy mấy mình bắn em cả anh Thành bắn. em đâu? Đây em xong trận rồi đây. Đây, bắn 88 này không? Mọi Ôi. người đang đây mà. Đợi em nốt rào. Mẹ đang Ra bắn luôn danh đi. căng quá. Điên à. 2 phút thôi. Qua Thành. Thành mới mới mua nick à? Ừ. Kiên phiến nó đâu rồi, nó nghỉ à? Biết Rồi, rồi. nó nghỉ rồi. Cái mẹ nó. Thằng em có bắn không? Em có, xong luôn bây giờ đây một. À, ngoài đây bây giờ lạnh thế. Nhiều sóng hết đi bay. Slot đi. Ở thấy quá. Slot đi. Em Anh. vào đi chưa bạn ơi. Đủ rồi mà, bắn từ nãy đến giờ mà. Thế đủ rồi, bắn gì nữa? Xem là vì còn slot. Em chưa bắn thế à? Tiền à, bắn bên kia đi tệ à. Bắn đi, vào bắn anh nhường cho. Thôi anh bắn đi, tiền. Bắn đi, em bắn danh. Tôi đang ngồi 112 này. Ông đừng có phép thì tại tôi ngồi 112 đây. Vụ vải cho phát tại tầng 2 ngạo à. Vãi lồn thì không biết đường nói lên là để em lên tầng 2 chờ cả anh. Lên luôn đi, đang đéo từ đó lên đây. Máy. Đang tầng 3 này. Lên đi, tao bật máy rồi đấy. Đi tóc xuống. Thằng gấu nghĩ ra. Ở đâu có. Ngu thì chẳng nghỉ. Bắn đây, bắn. Kiên phiến. Cái gì? Lọc tim cho nó kìa, cây. QD kìa, QD. Em tháo ra kìa, em tháo ra. Mày làm sao mà đi đi đây? Cái máy Không phải mày tự nó thằng cu kia nó bấm lộn lộn vào nút. Ngủ nó thì cứt. cho gạt tàn. Anh kéo nó gần vào con chuột để cho nó nhận ra. Tiến đâu, mày lên chưa? Tiến. Nó đi rồi đấy, lên rồi đấy. Lên củ lồn nó vẫn đang trong đít đây. Tắt máy rồi, đang xuất tích rồi. Mày đang chơi trò đoạn nào? 112 bao nhiêu? Go go go, mẹ lâu thế đỏ đùa. Sau đây có cả thằng Tôn Ngộ Không ở đây. Phút này đúng không? Trận nữa nào, trận nữa thì nghỉ nào. Thua 2 map thắng 1, đùa mấy ông như con boss đi. Ok em có nào. Anh mới sướng. Tết thì lạnh lạnh nhờ. Tết. Đi chọi ép kìa. Hỏi nè. Và bốp bắt đầu luôn. Mua nè. Lựu đạn nè, né đi. Nhặt bom kìa. Dao có. Lựu đạn nè, né đi. Nhỏ con Dạ mà. kia đi. Dao phô. Trong điểm Việt Nam trừ 50. Hỏi nè. Điểm Việt Nam 1 trừ 50 nhá. Nào. Dạ mà.
tên lửa. Đi tìm bom đi. Mấy cái Ui nhá. địch. Nói anh Kiên vào đi. Rào một sai B1 A1. Kia nó nhìn mẹ. Đi tìm bom đi. Overrich là hắn. Rút tận. Một trận đấy. Ok, tiếng nào? Nói về. Ở tức này ép vậy. Ra không ném vào đá Đi đấy. tìm bom đi. Lại mới nhỏ đẩy. Mẹ chùa, chán thật đấy. Đâu rồi? Cuối bên là Khói nè. Đổi cái máy cái. Lựu đạn nè, né đi. Nhỏ. Khói nè. Hay lắm này. A1 thì A1. Tối hôm qua tướng trả lên cứu anh. Mấy thằng kia nó liếm anh mất Nhặt bom kìa. 250. Đông với thằng Trung với Rào hai. Đi tìm bom đi. Đang rồi, vô đang rồi. Đang một. Địch còn mẹ. Hôm qua ta chơi với thằng Đông đến 3 giờ, 12 giờ đến 3 giờ. Để nhận. Tiến lên nào. À bên này. Lựu đạn nè, né đi. Đúng người. Vát cả lì. chạy Chạy rồi. Cuối bên chạy rồi nhá. Trừ 30. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Fire in the hole. Yeah, thùng nắm. Nhỏ ra đấy. Khói nè. Ra cũng dài rồi. Mẹ cái gì vậy? Còn mẹ đúng đi. Điều khiển A. Úi giời. Móc kia dưới chân kìa. Mù nè. Cái lửa. Gì đây? Hai thằng ấy. Địch mẹ về là 59 với lại 86 cái đầu ma nữa. À 3. Bắn thế này chết. còn sao đó đâu. Còn Overrich là hắn. Cưng hỗ trợ. Ok, đi nào. Ép rồi. Khiển B2, khiển B3. Mù nè. 198 thằng mà bán hành ấy. Tờ lót Huy ơi. Anh ơi còn slot không em slot với đi mẹ bắn nhầm quá. Khói nè. Có slot bảo nhá. Lựu đạn nè, né đi. Đi tìm bom đi. Đầu quay mình nè. Khiển B còn đấy. Đừng lên nữa. Ê, nút sàn gỗ mình còn. Sàn mình nghe thùng 1 với canh C4 ấy. Ra xe rồi. Có slot bảo nhá. Thằng kia nó đang xử lý. Đấy. Mở mò mà. Thằng này khiển B lần cuối. Snip. Cẩn thận nó về rào ấy. Khiển A. Đã đặt bom ở khu A.
gần khiển B, chiếm khiển B cái nào. Nó hay ép này. Quá đỉnh. Lựu đạn nè, né đi. Cuối B2. Đấy, khiển B móc, khiển B móc. Gào con. Sao kìa. Sang một. Việt Nam một. Anh luyến. Thằng Lư chiều 33. Chen vào 28 hả? San về giao mồm. Giao 3. Rào 2 luôn á. Chen vào chưa? Luôn. Mẹ cứ gần điều khiển B là sẽ đéo nào. Khu 14 à? Lựu đạn nè, né đi. Cuối B còn. Qua phải rồi. Dưới A mồm kìa, dưới A mồm. Quay bộ này. Nga đi, Nga. A có một lát đấy à. Khói nè. Bức tranh nhá. À chỗ nào ấy? Nó về xe. Chào. Nó về đầu xe của nó rồi. Rào trái. Phải rồi. C4. Mẹ vãi lồi vứt quả C4. Một móc sàn, một điều khiển B. Đi ra đây. Alia. 14 đâu? C4 nó canh rồi. Rồi, 92 chết. Nhỏ. Hay. Ép lên đều lên. Thằng này điều khiển B lần cuối. Bốc sàn luôn rồi. Bốc sàn chặn mình. Lấy C4 đi. Kg. Chặn mình kêu xin mình rồi. Xin mình. Mu nè. Đây. C4 phô ra. Cẩn thận cuối B nhá. Có điều khiển B này. Cuối B. Lên này. Đi phải sát phải. Hít nhỏ đi, đừng để em. Sàn ép. Ui địt mẹ. Kín thế nhở? Trong sàn, giữa sàn đấy. Thùng đôi ấy. Thủng á. Tủ lạnh một. Vào một. B một. Hay. Rào còn lắm ấy. Địt mẹ mày mít nhỏ nhỉ. Giặt khó chịu. Bỏ sàn đi. Vào bức tranh nhá. Giao phải. Rồi giữa sàn. Trời ơi. Điều khiển A. Phốt kìa. Đẹp quá. Nhà này.
Khó nè. Phải một máu kìa, cái điểm trúng chân. Ra 1C. Sàn 2, sàn 2, sàn 2, sàn cho mình 2. Thua rồi, vừa Brick đã thắng. Thế anh em mẹ lên cái nào. Ok, thế nào? Cái sàn nó cứ khói cây tre chịu. Move lên. Move lên. Smoking grenade. Vãi cả lìn. 3 thằng nó ngồi. Rào. Mệt rồi đấy, bắn giờ mệt rồi đấy. À xào hai thằng đứng quá. Sàn ép nhá, sàn ép buồn nhá. Sàn ép đấy. Sàn có rồi đấy. Ôi, bắn chun đạn hay lắm đấy. Kinh bro ấy. Khói nè. Rồi bớt đi. Cộng cuối B. Lựu đạn, né đi. Sàn qua một. Sàn môn, sàn đầy môn. Biết đỏ chết. Nó phích lại cái tung gối. Khói nè. Lựu đạn. Trong sàn. Thôi GG sớm rồi, team này thua rồi. Đúng với ông một. Mất nhỏ một, mất nhỏ một nè. Trong sàn còn. Coi chừng nó mắc cống rồi. Má nó mồm. Biết đỏ vào đây Thua rồi, Brick đã thắng. Con đặt rồi nhé. Cảm ơn. Ok, tiến lên nào. Thua hả? Lựu đạn, né đi. Khói nè. Lựu đạn, né đi. Khói nè. Rồi ba. Khói nè. Nó phích khói. Sàn đầy. Sàn Lựu con, đạn, né đi. sàn lưng cao con. biết đỏ. Trời ơi cái tem ơi là tem. Quá bình thường. Vãi lìn. Cuối bên vào. Như này. Rồi, Brick đã thắng. Như vậy. Đi nào cô với. Khói nè. Move nè. Sàn đánh nha, sàn nhiều sàn này. Khói nè. Ở ngoài không có Dũng. Mẹ ăn chó này. Dình Lựu đen. đạn, né đi. Biết đỏ hai nhá. Ôi trúng chân rồi, một C, đứng ngang một C rồi. Chui vậy. Còn. Sàn lên, Dùng ngang cái con. này. Lựu đạn, né đi. Dài luôn. Đây đây. Ra dao. Ra một. Ê, bút sàn. 53. Rồi, Chỉ 53 rào, chỉ 53. Tí được. 30 bắn sườn đạn đấy có 30 à.
Thôi ba báo rồi bán gì nữa, thôi nghỉ ấy. Ôi, thôi nghỉ anh em ạ. Trưa mai gặp lại. Trưa mai nha, tôi nghỉ đây, mệt quá. Yeah, we forgot to clean. Oy vey. I don't need to wash this off. Yeah, like Cool, what do you no. think? How was it work today, sweetheart? And I forgot to clean with the enclave or whatever that's called. Well, if they'd done the procedure properly, he wouldn't have had shit in his ass anyway. All right. Yeah, so then you get in there. And then the anesthesiologist was nice. Did she give you Valium first? A little Valium? No. I don't know what she did. She was smacking my arm like a junkie, and then she put the needle in. They wheel you in, and then they had to put the little gown on. They tell me strip down, put the little gown on. Uh-huh. Is it paper or they have real No, gowns? they had real gown. Because And the I'm like- paper's worse than anything. So I'm like, I gotta tie this thing up so they don't see my penis, just my asshole. So I'm neurotically tying the thing around my neck, and then there's a thing in the back you can tie. Right. And I'm trying to figure out how to tie it, and I tie it up. I get in, the nurse looked at me, she goes, listen, I gotta undo the way you tied this. You're gonna hang yourself during the operation. I tied this thing so tight. do? I don't know, but she said you could hang yourself the way you're doing it. I didn't want him to see my asshole. I didn't want him to see my penis. Not the ladies. Nobody's lifting the front. I know, but, don't forget, everything's very small on me. I'm 6'5". You know what I mean? Well, is the gown You ever like wear a mini skirt? Yeah, you ever wear a mini skirt that hikes up on you? That's what it was panties. like. Yeah. That's So, funny. I forgot that it would be not long on you. I'm fully nude except for my socks. They let you keep your socks on. Does it barely? You ever seen me in my socks nude? But does it barely cover your? Yes, your my junk? vagina, my junk. Everything covers my junk. I barely have any junk. My balls are the size of peanuts. The nurse called me Mrs. Stern. Oh. Mrs. Stern, we're ready for you now. No, I'm Mr. Stern. I'm not judging from what I see here in your robe. Yeah, it's a little short mini skirt. And so then they lay you down on your back, and then when you get in, my doctor said, okay, turn over on your side and lift your knees up. And then they put you out. Thank God. I could never get through it. My father was telling me years ago they used to keep you awake for it. He said, Yeah. He would have the trauma for a He day wouldn't or even two. go. Yeah, trauma. Holy mackerel. They put a pipe up your ass. Well, let me ask It you is so something. nothing. I do recommend that people have it done. And I even made a note in my book because in 5 years I'll have to have another one. And I wrote a note. This thing is so nothing. Don't forget. Well, you didn't write that the prep sucks. The prep sucks, but you can get through it. It's not a big deal. The problem is, I had to go down on my vacation because if you're working, how the hell can you go do one of these things? Well, I did the same way. There's no way that you can have like a normal job and then, I mean, it's and do this, and you're not allowed to drive some yourself people home. can get through a and- morning without. You have to have a driver take you home. Yep. Really? Yeah. Oh, because you had that stuff. Yeah. Because you're weak. Yeah, you're nuts. It's a whole thing. And he had to come up and walk me out. I mean, I felt fine to walk out. But You know what's funny, though? I mean, when you take those drugs, you go, man, now I understand why junkies are junkies. yeah, I could see why Michael Jackson did himself in with that stuff. It's great. But puts you that's right one out. drug I wouldn't want to do Wow. anymore. Yeah, but that Well, part of he it's was great. just taking it inappropriately, just like any other drug. Yeah. So, So you got good news. Everything's yeah. Then he came in and he goes, I got to tell you something. You really cleaned out well. He says, I didn't see one bit of duty in there. He said, I was able to see everything. You didn't have You should. I was shooting out water for a Yeah. day. Only thing he told me is I have an enlarged prostate, but he said that's normal for a guy your age. Oh. Yeah. That's why I always have to pee every minute. Do you dribble? Oh, I dribble like a bastard. It's so embarrassing. I dribble all the time. And do you not have like a regular I thought I stream? peed my- Does it interrupt? Yeah. I peed my pants last night, for God's sakes, during Get American out. Idol. Well, no, I went and I peed, and I sat down on the bowl like a girl because I was too tired to stand there. Is it tiring to pee? It's more than tiring. When you pee standing up, then when you make bubbles, What? when you pee, Yes. it sprays kind of out of the bowl a little bit, and then I'm neurotic about that too. I don't want I think it's wrong to leave the bowl with urine on it. Yes, on top. I would agree. So then I have to wipe it down with a tissue. Except I don't want to get my hands on the urine, so I wipe it with my shoe and my tissue. Oh. I've learned to use my feet like hands. You're crazy. When I go to the bathroom, I flush all toilets with my feet. I do Even everything. at home? I'm like an ape. Yeah, even at home. I don't touch anything. I do it with my feet.
So I even wipe down the toilet seat with my feet. But you're going to wash your hands. I could kick your ass with my feet. No, you could clean my house. I have to wash my feet. But that's what I do. So, it's a whole process. So I'd rather just sit down and avoid wiping everything down. Let me say something here. Sure. Because if you're wiping with your feet and you don't wash your feet. Well, I have my shoes on. Oh. Yeah. Don't ask what goes on. You have no idea what my life is. It's all crazy. I'm crazy. You understand? Yeah. And then, hold on, Benji, because I have great thoughts here. Sharing. This is comedy gold. Show and tell. I have the energy. So after I wipe everything down, and I pull my pants up and everything, and now I don't have to wash my hands because I haven't touched anything, which is a real time saver. I can get right back to American Idol. You've touched your underwear. Yeah, just to lift it up. But I don't. So then I realize I'm walking back. I'm still kind of peeing in my pants because of the dribble. Oh. And I realize my underpants and everything is wet. And then I'm sitting on the couch in my wet underpants. Stop it. But I don't care, it's like, what am I going to do? On the couch? Well, it's in my pants, but it's wet. Why wouldn't you go change? I made him. Are you not uncomfortable? It's like I was uncomfortable. I didn't want to miss Idol. It was Ellen DeGeneres' first night as a live judge. I need to be there. Wow. Yeah, so I had some wet underpants, and it's embarrassing sometimes because once in a while Beth will like her way of letting me know that there's going to be sex is to play a little bit with my penis. Uh-huh. And occasionally, and it's happened 2 or 3 times, she goes, your underpants are wet. Did you pee in your underpants? And I go, You're still wetting the bed. She's like, did my husband wet his underpants? And I'll go, no. I said I was eating grapes, and the grapes were wet, and they were sitting on my pants. She goes, you didn't eat any grapes. I said, can you allow me an ounce of dignity? But why? You know they're wet. I don't want to admit it to her, though. But I mean, when you could change. I know, but it's hardly worth going upstairs and changing and getting my new underpants. I just let it dry out, and good grief. Then when I go to get ready for bed, I'll change my underpants. It's just I'm too lazy to go all the way and get my underpants and take my pants off, and it's a whole fucking process. I'm exhausted. Sounds terrible having to walk upstairs. And I'm so busy with Idol and I'm very involved in things. I don't like to. You act like you don't have the modern conveniences. You could actually pause Idol. I know. I'm like a little kid though. Like when little kids are busy with stuff that they love and they doing. don't want to stop to the point that they forget they need to go to the bathroom they and shit then they their wet pants. themselves. I've seen that. You just stand there and shit your pants because you're too into what you're doing. That's me. And I'm just so annoyed that my penis dribbles. I don't know when that started happening. Even happens here sometimes at work, and I got to shake it off. That's why I'm in there for an hour. I'm shaking it. And then I'm all nervous when I walk out that there'll be some dribble on me. So you don't guys will even see know it. that there's more to come out. No. I mean, I can't, the other day I was getting dressed, and I shook my wiener. It had been 5 minutes since I peed, and pee came out and landed on my carpet. I got all upset. You're peeing on the carpet. Yeah, I mean, it's crazy. Did you blame it on Bianca? Yes. You're worse than a pet at this point. I am. Bianca doesn't make in the house. I do. Wow. Yeah, Benji, what was your question? It's probably irrelevant. I think a lot of people are curious because I can't understand. Do you wrap the toilet paper around your shoe? No. I lay the toilet paper on the wet part of the bowl, and then I take my shoe and I rub it back and forth. I don't think that's a good plan at all. Well, it works for me. You can put enough toilet paper there that it would never get to your hand. I know, but I don't operate that way. I don't roll that way. Because then I have to wash my hands. That's not how you roll. Yeah, because I think the germs can crawl through that toilet tissue. But you wash your hands. Yeah, I know. But I don't want to waste time. You see, the whole point of this is I don't want to wash my hands because I want to get right back to Idol. I don't want to waste time having to wash my hands yet again. It's annoying. All right. That's just me. That's the way I roll. You roll like a mental I'm wild. I roll like a mental patient. Yeah, but I had my colonoscopy, everything checked out. I knew it would, but you never know. You knew, but you don't know. Well, they say guys who run a lower risk of colon cancer stuff because it's just like things just come out of you. It's all about not having things stuck in there. Yeah. Wait a second. Yeah, Jim, what's up?
Yeah, Howard, I never wanted to hear a man's colonoscopy story, two of yours, man. I'd like to thank you for that. It was literally funny as shit. It was. Well, yeah. But, you know, hey, listen, that's what it is. And by the way, the actual colonoscopy, again, I'm going to just tell people, because I know a bunch of guys who refuse to get one. Who are you pointing to? You have 2 male members on your staff who have admitted not Yeah, having. Ronnie, I think, hasn't had one, right? And Scott. And Scott, the engineer. And I'm telling you, it is so nothing. Huh. You haven't had a colonoscopy? Why, you're afraid? Yeah, I am. No, I'm talking to Scott. We're talking to Scott. Yeah, what'd you say? Yeah. Why, you're afraid? I have one scheduled for You don't even worry about my it. next vacation. It's absolutely nothing. Although with your luck, you'll probably be, well, like my biggest fear was the anesthesiologist will mess up and I'll wake up in the middle of it with a big pipe up my ass.